Sao tự nhiên gọi nó tới giờ này vậy? Đây, cô xem thử, có cái này hay lắm. Anh kiếm cái này ở đâu vậy? Thì cái hôm bữa lúc mà dọn mấy cái tủ cũ trong trường á, thì tôi có thấy nó rớt ra, ở xung quanh thì không có ai nhận hết, nên là tôi đem về luôn. Nhưng mà có vẻ sao kêu nó tới đây chi vậy? Luận án tôi còn chưa xong mà giờ cũng phải ngồi nghe anh kể về đồng hồ này nữa. Cô nhìn thử xem, đây có thể là một đề tài nghiên cứu triển vọng của chúng ta đấy chứ. Ủa, mình theo ngành khí tượng mà, đâu phải khảo cổ hay cơ khí gì đâu liên quan đến đồng hồ này. Ý khoan, từ từ, let me cook. Cô hãy thử nhìn xem cái thiết kế và mớ bụi bặm này coi. Đủ là biết nó xưa đến cỡ nào rồi. Bây giờ chúng ta tìm được người giám định để xem nó đã có bao lâu rồi. Có khi lại biết thêm về quy trình luyện kim hồi đó ấy chứ. Bây giờ chúng ta mới có những quy trình hiện đại và ít thải ra khí nhà kính, chứ hồi đó làm gì có. Chính cái chiếc đồng hồ này sẽ là minh chứng cho việc đôi lúc hiện đại hóa và bảo vệ môi trường cũng đi đôi với nhau. Thôi, tôi xin anh đấy. Sao anh cứ nghĩ mấy chuyện vớ va vớ vẩn đâu thế? Tôi đâu có rảnh mà tự làm khó đời mình như vậy đâu. Deadline cái giết tôi sắp mặt rồi. Tôi không cần anh áp mặt tôi vào nó nữa đâu. Sao? Nói cho đã rồi, cũng thấy thích thú chứ gì. Công nhận, gì cũng độc đáo thiệt. Không biết mấy cái lúc này còn hoạt động không nhỉ? Ý, coi chừng đó. Lỡ mà đụng vô cái gì là nó xúc mệt lắm ấy. Đợi khi nào mà mình nghiên cứu xong thì dòng nó sâu cũng được mà. Ê, được nè. Để tôi chỉnh lại đó. Mấy cái đồng hồ cơ này lắc xíu nó chạy mà. Miễn là tôi chỉnh lại xíu rồi. Ủa, đây là đâu vậy? Tôi không biết nữa. Nãy cô đã làm gì rồi? Ê, tôi không làm gì nha. Tôi vặn đồng hồ xíu thôi mà. Mà đây là đâu vậy? Tôi cũng chẳng biết nữa. Mở mắt ra thấy mình trong căn phòng này rồi. Tôi đã tới chỗ này bao giờ đâu. Ủa, vậy hả? À, sao tôi thấy chỗ này nó cứ quen quen ấy nha. Này, anh có sao không vậy? Tôi ổn mà. Tôi chỉ cảm thấy nó hơi choáng váng tí thôi. Mà giờ đâu phải lúc để lo với chuyện này đâu. Mình cũng phải xem là mình đang ở đâu nè. Anh nói cũng đúng. Thôi không cần đâu, tôi tự đứng lên được mà. Cô, lại đây xem cái này này. Các nhà này cũng lâu rồi không ai đụng. Tấm lịch nó mới vậy á. Cô nghĩ xem có ai lại để tấm lịch mà đến hơn 60 năm vậy không? Là thiệt. Nhưng thôi, chúng ta đi chỗ khác xem đi. Đứng đây hoài sao được. Anh muốn chúng ta kẹt ở đây mãi hả? Tụi con xin lỗi, để con nhận phụ bác ạ. Ôi được rồi, phải tự dọn được rồi mà. Thôi đâu bác, này lỗi tụi con để tụi con phụ bác chứ. Mà hình như cô cậu đâu phải người ở đây đâu phải không? Thì bọn con cũng chỉ vừa mới tới đây thôi ạ. Cô cậu có bệnh gì không? Nếu được thì ngồi nói chuyện với tôi một lát. Dạ được chứ bác. Hôm nay bọn con cũng chỉ tới đây có một chút ạ. Bọn con ghé qua cũng không sao. Nếu được thế thì mời cô cậu ngồi. Anh bị điên hả? Tụi mình cần phải tìm cách nói đây chứ đâu rảnh một tao giấc đâu. Trời, không có sao đâu. Biết đâu bác ấy cho chúng ta biết thêm thông tin gì nữa là sao. Cô cậu ngồi đi. Hình như cô cậu là sinh viên mà phải không? Dạ đúng rồi, con tên là Long. Còn bạn này là Khánh Linh. Bọn con cũng vừa mới tới đây thôi. Thế cô cậu theo ngành nào nhỉ?
Dạ, bọn con theo ngành khí tượng. Ồ, trùng hợp thật đấy. Bác là giảng viên ngành khí tượng tại đây này. Wow, có nghĩa là trường này là thành lập lâu đời lắm rồi đúng không bác? Cô nói gì hết, trường này mới mở ở đâu được 5-7 năm gì à? Ủa thế sao tờ lập bên kia ghi là năm 1963 vậy bác? Ủa, nay năm 63 mà con, thì nếu là như vậy là đúng rồi còn gì nữa. Dạ, vậy cho bọn con xin phép một chút. Không lẽ chúng ta xuyên không vào quá khứ thật sao? Chứ giờ còn giải thích mặt một tí nữa không? Giờ sao giờ? Sao là sao nữa? Cô làm như tôi đã xuyên không về quá khứ rồi chắc. Hay là chúng ta hỏi về bác ấy thử xem. Thôi, anh điên hả? Chẳng lẽ giờ bác tin lời chúng ta nói sao? Vậy chứ còn sao nữa? Giờ bác ấy không tin thì chúng ta kể những chuyện về tương lai. Bác ấy không tin thì cũng phải tin thôi. Tôi không biết đâu, anh tự lo liệu rồi. Bác ơi, điều này có vẻ khó tin. Nhưng mà bọn con vừa mới xuyên không từ tương lai trở về quá khứ á bác. Rồi sao nữa? Ủa, bác không nghi ngờ gì luôn hả? Bác chứng kiến đủ nhiều chuyện kỳ lạ trên đời này rồi. Cái này đã là gì đâu. Cái con kể tiếp đi. Sau này nước ta sẽ là một cường quốc của khu vực phải không? Một đầu tàu kinh tế, một kỳ công xây dựng. Dạ, không hẳn thế à. Tiến bộ thì cũng có, nhưng mà cái giá phải trả là bao nhiêu? Thiên tai, lúa lụt, sụt lún xảy ra hàng năm làm trì trệ đi quá trình phát triển lâu dài. Chẳng những thế mà đời sống bà con của Mỹ ảnh hưởng ít nhiều. Hai đứa con đang nghiên cứu những tác hại về biến đổi khí hậu lên nước ta đấy ạ. Biến đổi khí hậu. Lần đầu có nghe cụm từ đó đấy. Ý các con có phải là... Dạ, anh xem cái kết quả này này. Ủa, hai người là ai vậy? Đây là Long, còn đây là Khánh Linh. Hai bạn sinh viên đến từ tương lai đấy. Bác tưởng chỉ có mình bác tìm vào du hành thời gian thôi chứ. Con chào bác ạ. Bác là Bảo Anh, đồng nghiệp của Nhật. Và bác xin lỗi, bác bước vào đột ngột quá. Trên ngang cuộc trò chuyện của ba người. Không sao đâu ạ. Cô ngồi xuống đi. Nãy chúng ta nói chuyện tới đâu rồi đó nhỉ? Con đã nói về đề tài luận án của chúng con là về biến đổi khí hậu nước ta. Đó là sự thay đổi của các quá trình khí hậu do các hoạt động của người làm gia tăng hiệu ứng Nhà kính. Đó có phải là sự tích tụ của các loại khí như carbonic và metan, rồi chúng khiến bầu khí quyển lưu giữ nhiều nhiệt từ mặt trời hơn không? Dạ đúng rồi ạ. Anh thấy chưa? Tôi bảo với anh bao nhiêu lần rồi. Với cái đà công nghiệp hóa này của thế giới, lượng khí thải ngày một gia tăng sẽ khiến trái đất nóng lên mà. Đây, nãy tôi muốn cho anh xem cái này. Từ lúc cách mạng công nghiệp, tức đầu những năm 1800 cho đến nay, nồng độ carbonic trong không khí đã gia tăng đáng kể. Nếu xu hướng này cứ tiếp diễn, chúng ta sẽ phải chứng kiến những hiểm họa thiên nhiên với quy mô chưa từng có. Dù hiện tại chúng ta vẫn chưa thể quan sát những thay đổi rõ rệt của khí hậu tại nơi đây, nhưng tôi tin chắc rằng trong tương lai gần thôi, những thiên tai khốc liệt sẽ không thể tránh khỏi. Cô quên mất một điều rồi à? Xuống mặt cô là 2 giờ trong thành thời gian kìa. Họ đã kiểm chứng những lý thuyết kia của cô. Những phỏng đoán là thực tiễn. Đây, các bác có cái viết nào không? Đây. Con nghe rằng tiến trình này nằm ngoài dự đoán của hai bác. Lượng carbonic này đã làm nhiệt độ trung bình toàn cầu tăng 1 độ C trong vòng 2 thế kỷ qua. Chênh lệch này tuy nghe có vẻ nhỏ nhưng hậu quả thì ngoài sức tưởng tượng. Nhiệt dâng cao của nước khiến đại dương là nơi hấp thụ hơn 90% lượng nhiệt gia tăng do biến đổi khí hậu. Nước biển ấm lên gây ảnh hưởng đến môi trường sống của các loài sinh vật, khiến chúng phải tìm đến những vùng nước xa hơn, sâu hơn. Hệ sinh thái ở dưới nước đang chịu đựng những sự phá hủy nặng nề đấy ạ. Ví dụ như ở khoảng thời gian hiện tại của chúng con bây giờ, số lượng rạn san hô đang giảm một cách đáng kể, và chúng con cũng đã được trực tiếp nghe về những khó khăn mà người ngư dân phải chịu đựng. Giá mùa đông bắc cái hồ nó phức tạp. Dù bây giờ giá lớn rồi này ảnh hưởng bẻo. Cá như vừa đầu cái bẻo vừa bỉ nó hư lắm, cái bẻo vừa bỉ là hư hại hết á. Về đi chú cất lại toàn bộ hết này. Chẳng những vậy, nước biển ấm lên cũng khiến các cơn bão càng ngày hình thành một thường xuyên hơn và tàn khốc hơn. Nóng lên 1 độ C khiến tần suất của những trận siêu cuồng phong tăng 20%. Nóng lên 1 độ C khiến không khí có chứa được nhiều hơn 7% hơi nước. Lượng nước này tích tụ rồi trút xuống qua những cơn mưa dữ dội. Cùng với đó là những trận lũ lụt, sạt lở tang thương,
Khi ruộng biến thành hồ, phố biến thành sông, người dân chỉ biết neo vào niềm tin để cơn thịnh nộ của trời qua mau. Bé không biết chứ, những trận siêu bão này làm mọi thứ hiện tại trở nên xáo trộn cả. Môi trường, động vật, con người, mọi thứ dường như càng ngày càng mất kiểm soát. Nhiều hàng quán hay những khu giải trí đều phải đóng cửa vì được cảnh báo về nguy cơ lũ lụt nghiêm trọng tại nơi này. Bác thấy đấy, đôi khi vì thế mà nền kinh tế nội địa cũng bị ảnh hưởng vì thời tiết cực đoan đến thế này là do hậu quả của tình trạng nước biển đang nóng dần lên. Ôi, tương lai nước ta là đây sao? Trong vòng lại 60 năm mà nơi đây sẽ lụi tàn do chính những con người trên mảnh đất này ư? Cô đừng lo lắng quá mà. Chẳng phải công trình nghiên cứu của chúng ta là để dự đoán và phòng chống những tai họa này hay sao? Nhưng nó cũng sẽ xảy ra thôi. Vấn đề là thời gian ít hay nhiều. Chính vì vậy mà mới có hai bạn trẻ này về đây để thông báo cho chúng ta chứ. Mới đời con mà đã như vậy thì bác không dám nghĩ tới những thế hệ sau hai con nữa. Vâng, chúng con không lo lắng chứ ạ. Tuy rằng nước ta còn nhiều quốc gia để đưa ra những cam kết như giảm phát thải ròng về không trước năm 2050, nhưng những tác động hiện hữu sẽ vẫn còn ảnh hưởng lâu dài. Trong viễn cảnh khả quan nhất khi các nước có thể hoàn thành những mục tiêu đề ra, đến năm 2100, nhiệt độ toàn cầu sẽ lại tăng thêm 1 độ C. So với thời gian đầu của cuộc cách mạng công nghiệp, nóng lên 2 độ C sẽ khiến các cơn bão lớn hình thành thường xuyên hơn, đi kèm với lượng mưa cao hơn 15% so với trước đây. Ngoài ra, nhiệt độ ấm lên làm băng ở hai cực Tây. Khi mực nước biển dần tăng lên, những tinh tế cho chúng con biết mực nước biển toàn cầu có thể tăng từ 60cm đến 2,1 mét, thậm chí có thể hơn thế nữa. Nếu chúng ta không có biện pháp để phòng vệ đối với biển cả, toàn bộ các thành phố duyên hải có thể bị xóa sổ. Khoảng 70% số người gặp nguy cơ lũ lụt hàng năm và gặp lụt vĩnh viễn. Trong đó có nước ta. Đến cuối thế kỷ thứ 21, 40% diện tích đồng bằng sông Cửu Long cùng với thành phố này sẽ chìm trong nước biển. Tôi không ngờ rằng sự chính xác của kết quả nghiên cứu của mình chỉ đem lại đau thương, chứ chẳng phải hạnh phúc. Nào, cô đừng nghĩ như thế chứ. Một nhà khoa học chân chính tìm kiếm sự thật trong mọi hoàn cảnh, dù nó khiến bản thân mình dằn vặt đến mức nào đi nữa. Cô và tôi, chúng ta phải luôn nhận thức được rằng công việc chúng ta làm ở đây thì chẳng mấy đẹp đẽ, nhưng là hoàn toàn cần thiết. Nếu thiếu đi lăng kính học thuật này, thì làm sao chúng ta có thể đưa những hành động vô tội vạ của con người ra ánh sáng? Thì làm sao chúng ta mới có thể chữa lành những vết thương do chính chúng ta gây ra cho mẹ thiên nhiên? Bác ấy nói đúng đó ạ. Từ lúc bắt đầu thay đổi lĩnh vực này, con đã biết trước là sẽ có những điều mình khám phá là nỗi ám ảnh lớn đối với bản thân và cả nhân loại. Nhưng đó là động lực mà để con tiếp tục. Thời đại của chúng con đang chứng kiến trái đất trên bờ và của diệt vong, và sự cân bằng mong manh này sẽ phụ thuộc vào hành động của tụi con. Và từ hồi bé, hai chúng con đã chia sẻ niềm đam mê mãnh liệt với biến đổi khí hậu. Định mệnh này dường như đã sắp đặt hai chúng con đồng hành với nhau trong suốt cả khoảng thời gian đi học cũng như là đi nghiên cứu. Nhưng đây đâu phải là lỗi của chúng con. Đời cô trụ đã giáng tai họa lên thế giới này, rồi đùn đẩy hệ lụy thảm khốc cho các thế hệ mai sau của chúng con. Như vậy làm gì có công bằng? Tụi con đâu cần chi sự công bằng. Nỗi khốn cùng của cả nhân loại thì trọng trách khắc phục đâu phải của riêng ai. Tụi con nghiên cứu những tài liệu của nhiều năm về trước, không phải là để chỉ trách người xưa, mà là để chúng con không phạm đi những sai lầm cũ. Con mong muốn rằng những bài học mà từ những người đi trước sẽ đóng góp thêm nhiều lượng ấm của chúng con. Ấy chết, giờ mà làm sao quay lại năm 2023 đấy? Chúng ta đâu có thể bỏ giới nghiên cứu như vậy được. Chúng con có sử dụng thiết bị đặc biệt nào để du hành thời gian không? Đúng rồi, cái đồng hồ đâu rồi? Lúc đó đi ra văn phòng, tôi bỏ một túi cái nào không biết. Mà tôi có biết xài đâu, chúng ta tới đây là do tôi bấm đại mà. Con cố nhớ đi, con đã làm những thao tác nào trên cái đồng hồ này rồi? Dạ thì con ấn nút để làm sao đúng giờ thôi ạ. Con di chuyển thế này thôi. Rồi lúc đó là mấy giờ? Dạ con không nhớ chắc được đâu ạ.
Hey, tôi đã hẹn cô lúc 8 rưỡi mà. Tôi thừa biết cái tính của cô có bao giờ đúng giờ đâu. Cô tới trễ, chúng ta vừa nói được vài ba câu, chúng ta đã xuyên không rồi đấy. Rồi bây giờ cái đồng hồ nó chỉ mấy giờ vậy? 8:43 à? À, con nhớ rồi. Lúc đó là con lùi đồng hồ về 1 tiếng thì 60 phút trên đồng hồ nó sẽ ứng với 60 năm ngoài đời. Nên nếu bây giờ mà con chỉnh cái đồng hồ này tới 60 phút thì sẽ quay về thời gian của tụi con được rồi. Nhưng mà tại sao phải dừng lại đó ạ? Nếu mà chỉnh hơn nữa thì tụi con có thể xem là liệu tương lai có mù mịt như tiên đoán của tụi con hay không? Không, không cần đâu. Tương lai là do chúng ta định đoạt. Đừng để những thành quả sau này làm lu mờ đi nỗ lực chứ. Thôi, đã đến lúc bọn con phải đi rồi. Bọn con cảm ơn bác rất nhiều ạ. Bác cười chuyện gì vậy ạ? À, đâu có gì đâu. Chỉ là hồi trước bác từng có một giấc mơ là sẽ có người đến và hoàn thành công trình nghiên cứu của bác. Bác tưởng chỉ có Mendeleev hay là Kekulé mới có điều đó thôi chứ. Nhưng mà thôi, hai đứa đi bảo trọng nhé. Dạ, con cảm ơn bác ạ. Tuy rằng con không biết trong tương lai nó sẽ như thế nào, nhưng mà cuộc gặp gỡ với hai bác ngày hôm nay nó giúp cho con thực sự tin vào chút sự nhiệm màu cuối cùng ở trên thế gian này. Ủa, sao cái đồng hồ này lại ở lại? Mình làm gì với nó bây giờ? Cô cứ để trên bàn đi. Có gì cô cất lên tủ trong văn phòng của tôi xong. Một kỹ vật như vậy thì nên giữ kỹ chứ. Anh đi đâu đấy? Tôi còn nhiều việc phải làm lắm. Còn phải bắt đầu công việc của 60 năm sau nữa chứ.